Tôi đã đưa lớp học có thành tích kém nhất lên đứng đầu khối. Nhưng vì bệnh phải đi bệnh viện vài lần, mà bị phụ huynh tố cáo. Lớp 12 quan trọng thế này, cô là giáo viên chủ nhiệm phải trực ngày 24 tháng 7. Đi bệnh viện có chết không? Dù là cuối tuần, lỡ có việc tìm không thấy cô thì sao? Tự giác không có. Con làm gì chủ nhiệm? Nói thật là ích kỷ. Người như thế không xứng làm giáo viên. Tôi ngỡ ngàng. Họ dám trách tôi ích kỷ. Mà học sinh của tôi còn lạnh lùng hơn. Tất cả đều không quan tâm, lòng tôi lạnh ngắt. Chủ nhiệm này, ai muốn làm thì làm. Nhưng vài tháng sau, nhóm phụ huynh lại đến cầu xin tôi. Cô Nghiêm. Khi họ bảo tôi, cả lớp phụ huynh tố cáo tôi vô trách nhiệm. Tôi như bị sét đánh. Tôi luôn đặt học sinh lên hàng đầu. Phụ huynh nói tôi vô trách nhiệm. Nhưng hiệu trưởng không nghĩ vậy. Phụ huynh lớp cô nói, nếu trường không đáp ứng yêu cầu, họ sẽ tố cáo lên sở giáo dục. Cô Nghiêm nên tự kiểm điểm lại. Nếu cô thật sự không có vấn đề, sao bị phụ huynh tố cáo tập thể? Tôi định phản bác. Hiệu trưởng mất kiên nhẫn. Thôi về chờ trường sắp xếp. Ra khỏi phòng hiệu trưởng, tôi nhắn trong nhóm lớp. Kính thưa phụ huynh, từ khi tôi đảm nhận vị trí giáo viên chủ nhiệm, tôi luôn đặt công việc của lớp lên hàng đầu. Nếu các phụ huynh thấy tôi có sơ sót gì, hoàn toàn có thể trao đổi trực tiếp với tôi. Hiểu lầm và cáo buộc vô căn cứ thật sự làm tổn thương tâm huyết của người làm giáo dục. Vài phút sau, một phụ huynh gửi tin nhắn. Chúng tôi có oan cho cô không? Một giáo viên chủ nhiệm thường xuyên vào viện. Cô thấy vậy ổn không? Cô như vậy làm sao dồn hết tâm sức cho học sinh? Học kỳ cuối của lớp 12 quan trọng thế này. Không đi viện thì cô chết à? Những lời này làm tôi sững sờ. Cổ tôi bị vấn đề. Mỗi đêm đau không ngủ được. Bác sĩ khuyên tôi nghỉ dài ngày. Nhưng tôi lo học sinh, nên chỉ đi điều trị bảo tồn hàng tuần. Không ngờ phụ huynh lại tố cáo vì lý do này. Tôi cố gắng giải thích với phụ huynh. Giáo viên chủ nhiệm cũng là người. Bệnh tật khó tránh. Hơn nữa tôi đều đi bệnh viện cuối tuần. Không ảnh hưởng công việc lớp. Kết quả họ càng bất mãn hơn. Cô lấy đâu ra thời gian riêng? Cô là giáo viên chủ nhiệm, phải trực ngày 24 tháng 7. Các phụ huynh khác cũng đồng tình. Tôi đồng ý với ý kiến của phụ huynh kia. Làm chủ nhiệm phải có ý thức này. Không làm được thì thôi làm chủ nhiệm. Lấy chồng rồi. Nghỉ liền 3 ngày. Tôi đã thấy không hợp lý. Tôi không chịu nổi phải tranh cãi. Thưa các phụ huynh, cơ thể tôi có vấn đề, nhưng tôi chưa bao giờ vì chuyện. Nếu muốn nhẹ nhàng, tôi có thể từ chức chủ nhiệm. Phụ huynh lại mỉa mai, đừng đùa. Vì tiền thôi. Ai chẳng biết, lương chủ nhiệm cao hơn giáo viên khác. Tôi chỉ muốn quát lên. Chủ nhiệm chỉ hơn giáo viên dạy môn. 100 tệ mỗi kỳ. Vì 100 tệ đó, tôi phải vất vả thế sao? Nhưng nhóm vẫn tiếp tục chỉ trích. Chủ nhiệm không chỉ lương cao, còn được xét thi đua. Lợi ích nhiều lắm. Bảo sao ốm cũng không bỏ lớp. Tôi cũng chịu. Cô giáo Lạc dạy tiếng Anh không chịu nổi. Cô Nghiêm vì học sinh mà kiên trì dù ốm. Các người sao nói những lời khó nghe vậy? Thành tích của học sinh không đủ chứng minh sự nỗ lực của cô ấy sao? Nhóm im lặng một lúc. Một phụ huynh nói đó là do học sinh tự nỗ lực. Không liên quan đến giáo viên. Tiếp theo đó nhóm lại đồng tình. Con tôi học đến 12 giờ đêm. Cố gắng vậy sao điểm không cao? Con gái tôi làm bài tập cao gần bằng năm nhất. Thật là biết tự tâng bốc. Tôi tức đau cổ. Học sinh nỗ lực cũng do tôi rèn luyện cho họ. Phải nói thật, giáo viên thiếu trách nhiệm và năng lực. Không thể dẫn dắt lớp này. Nhưng phụ huynh lại bảo thành tích không liên quan đến tôi. Tôi không thể chịu nổi nữa.
Nếu các phụ huynh nghĩ điểm số của học sinh hoàn toàn nhờ tự nỗ lực, thì việc tôi làm gì sau giờ làm? Sao có thể ảnh hưởng đến họ? Phụ huynh liền phản đối. Học sinh chỉ cần điểm số thôi sao? Tôi hỏi cô, nếu con tôi ở trường không ăn đủ thì sao? Con học mệt mỏi lắm rồi. Dọn vệ sinh và việc lặt vặt phải do chủ nhiệm lo. Tối nào cũng tan muộn. Theo tôi, chủ nhiệm phải lo đưa học sinh về. Nhắn riêng tôi. Phụ huynh điên rồi sao? Chủ nhiệm là bảo mẫu sao? Tôi hít một hơi sâu. Dùng hết kiên nhẫn mong phụ huynh. Còn chưa đầy nửa năm là thi đại học. Xin hãy cho tôi cơ hội. Tôi đảm bảo sẽ nỗ lực hết sức. Hoàn thành tốt nhiệm vụ. Nhưng một câu của phụ huynh làm tôi tan vỡ. Thật là trơ tráo. Cô không định trả thù. Gây khó dễ cho con chúng tôi sao? Tôi sững sờ. Tôi không làm chủ nhiệm nữa. Vào giờ tự học, tôi vào lớp. Phát kế hoạch ôn tập đã chuẩn bị cho học sinh. Bên dưới liền vang lên lời phàn nàn. Cái gì vậy? Sao nhiều đề vậy? Mở mắt ra là học học. Tôi sắp học đến phát ngán. Tôi đang định nói. Phụ huynh đột ngột hỏi, cô Nghiêm, nếu chúng tôi đều đỗ đại học, cô được thưởng mấy chục vạn đúng không? Tôi sững sờ. Cậu nói gì vậy? Không vì lợi ích thì sao cô đối xử với chúng tôi như vậy? Chắc chắn có lợi ích cho cô. Nhưng cô sắp không dạy chúng tôi nữa. Cô đừng phí công vô ích. Tôi sững sờ. Chắc chắn do bố mẹ bảo. Lúc này các học sinh khác cũng lạnh lùng. Không ai tỏ ra lưu luyến hay buồn. Tôi cảm thấy phức tạp. Các em tiếp tục tự học đi. Khi tôi bước ra, phòng học rộn ràng. Chúng ta được tự do rồi sao? Cuối cùng không phải ngày nào cũng làm đề. Tôi ác mộng toàn về cô. Trường rất nhanh chóng. Hôm sau chọn xong chủ nhiệm mới. Cô giáo Mạnh còn độc thân. Sống tại ký túc xá trường. Rất hợp với phụ huynh. Sau khi bàn giao công việc, tôi lập tức xin nghỉ việc. Lãnh đạo khó khăn. Cô Nghiêm, cô không phải là giáo viên trẻ. Cần gì dùng nghỉ việc để đe dọa trường. Và lại nói thẳng, dù phụ huynh đánh cô cũng phải chịu. Nhưng tôi không giải thích thêm. Kiên quyết làm thủ tục nghỉ việc. Lúc tôi đi, không học sinh nào đưa tiễn. Tôi thấy như tâm huyết mình đổ sông đổ bể. Vài ngày sau, đúng lúc thi thử lần 1, lớp 12 vẫn đứng nhất khối. Vài phụ huynh đăng lên mạng, chứng tỏ rằng sự xuất sắc của con là nhờ tự nỗ lực, không liên quan đến người khác. Gửi đến một số người tự cho mình là đúng. Trên đời này không ai không thể thiếu ai. Gần như viết thẳng tên tôi. Nhưng tôi hiểu, học sinh không có động lực bên trong. Thiếu tôi là chủ nhiệm thúc đẩy. Sớm muộn cũng bộc lộ. Nghỉ ngơi nửa tháng. Trường Minh Đức gọi điện cho tôi. Cô Nghiêm, chúng tôi luôn chào đón cô. Nếu cô đồng ý đến, tôi chỉ đưa ra một yêu cầu. Kiên quyết không làm chủ nhiệm. Họ không ý kiến gì. Tôi nhanh chóng trở thành giáo viên toán. Chủ nhiệm thêm tôi vào nhóm lớp mới. Tôi chào hỏi xã giao. Không ngờ phụ huynh hào hứng. Cô là cô Nghiêm trước đây ở trường Nhất Trung sao? Tôi đã xem tiết dạy công khai của cô. Cô giảng thật tuyệt vời. Ban đầu tôi rất lo lắng. Không ngờ cô Nghiêm dạy toán lớp mình. Nên không lo nữa. Tôi lịch sự đáp lại, cảm ơn sự công nhận của các phụ huynh. Tôi sẽ cố gắng dạy tốt môn toán lớp mình. Nếu có bất kỳ ý kiến nào về phương pháp dạy, xin đừng ngại trao đổi với tôi. Phụ huynh càng hào hứng hơn, cô Nghiêm khách sáo quá. Cô là chuyên gia. Chúng tôi chỉ cần tin tưởng cô. Một phụ huynh khác nói, cô Nghiêm mới đến. Chắc chắn có nhiều việc phải làm. Chúng ta đừng làm phiền cô Nghiêm. Đúng, thật là phấn khích quá. Không kiềm chế được, cô Nghiêm cứ làm việc đi. Có lẽ do áp lực, tôi nhanh chóng quen với công việc mới. Còn chủ nhiệm mới lớp 12,
Cô Mạnh, có vẻ không thuận lợi. Cô mới nhận việc chưa đầy 1 tháng đã bị phụ huynh tố cáo. Lý do là giáo viên không nhận điện thoại của phụ huynh. Cô Lạc bực mình than thở với tôi. Chỉ vì không nhận điện thoại, phụ huynh đến trường tát cô Mạnh. Tôi nghe mà lạnh lùng cười, đúng là việc của nhóm phụ huynh đó. Mà phụ huynh đánh người lại là phụ huynh đó. Cô Mạnh bị đánh thì chán nản. Trường đánh thay người. Tôi thì đồng cảm. Nhưng cũng mong đợi. Tôi muốn xem phụ huynh đó đuổi được bao nhiêu chủ nhiệm.